Theo quan niệm phong thủy từ xa xưa, trái đất ứng với thổ trong ngũ hành, chiếm giữ vị trí trung tâm và được bao bọc bởi bốn phương. Phương Bắc ứng với thủy, phương Nam ứng với hỏa, phương Đông ứng với mộc và phương Tây ứng với kim. Áp dụng quy luật phong thủy này, triều đại nhà Lý ở Việt Nam đã hình thành các trấn ở bốn phương để bảo vệ đế nghiệp. Tứ trấn hay là tứ chính trấn là một cái quan niệm khá là phổ biến ở trong văn hóa Việt Nam. Mỗi khi xây dựng kinh đô thì bao giờ người ta cũng hướng đến một cái nhìn mà người ta gọi là phong thủy đấy, là tứ trấn hay là tứ chính trấn. Thì nó chính là cái trấn giữ, nó là cái vị thần trấn giữ, hay là nó là cái kiến trúc tôn giáo tín ngưỡng trấn giữ cho kinh đô. Sau khi rời đô, để củng cố khí vượng cho kinh đô Thăng Long, các vua triều Lý đã cho xây dựng tứ trấn nội kinh. Tứ trấn nội kinh gồm trấn phía đông ở Hải Dương ngày nay, trấn phía nam là trấn Sơn Nam được đặt tại vùng đất Ninh Bình, Hưng Yên và Nam Định ngày nay. Trấn phía bắc là Kinh Bắc đặt tại Bắc Ninh và trấn phía tây là trấn Sơn Tây. Đấy là những cái tứ chính trấn của Thăng Long, Hà Nội cho đến ngày nay. Trên thực tế thì nó không chỉ là 4 cái cổng thành hay là 4 cái mặt thành, mà nó còn là 4 cái hướng của văn hóa. Không chỉ có che chắn cho kinh đô hay cơ nghiệp của một vương triều, quan niệm phong thủy này còn được áp dụng vào trong thờ tự các tín ngưỡng dân gian. Được hình thành sớm nhất chính là Thăng Long Tứ Quán, 4 quán đạo giáo lớn nhất ở đất Thăng Long xưa và vẫn còn dấu tích đến ngày nay. Trấn Vũ Quán, nay là đền Quán Thánh ở phố Quán Thánh. Huyền Thiên Quán, nay là chùa Huyền Thiên ở phố Hàng Khoai. Đồng Thiên Quán, nay là chùa Kim Cổ ở phố Đường Thành. Đế Thích Quán, nay là chùa Vua ở phố Thịnh Yên. Những đạo quán này đều xây dựng từ thời kỳ phát triển của đạo giáo ở Việt Nam từ xa xưa, nhưng cũng chỉ tồn tại đến hết đời Mạc. Tuy nhiên là cái văn hóa Việt Nam nó rất là thú vị. Người Việt không có phá bỏ, mà họ tập hợp lại. Họ tập hợp các vị thần dân gian, họ tập hợp các vị thần của đạo giáo, tạo nên một cái sự hòa hợp về tôn giáo tín ngưỡng ở trong mỗi cái thần điện. Từ cái quan niệm là tứ quán mà nó biến thành tứ trấn, tức là một cái sự chuyển đổi từ những cái quan niệm của đạo giáo thành cái tín ngưỡng dân gian. Đông Trấn, đền Bạch Mã. Tây Trấn, đền Voi Phục. Nam Trấn, đền Kim Liên. Bắc Trấn, đền Quán Thánh. 4 ngôi đền thiêng được dựng lên để thờ 4 vị thần trấn giữ những vị trí huyết mạch của mảnh đất Thăng Long. Hầu hết các vị thần hay là các vị thánh như là trong đạo giáo thì cũng đều có cái chức năng là chức năng bảo vệ, mà ở đây nó rất là cụ thể là bảo vệ kinh thành, bảo vệ kinh đô. Đền Quán Thánh có tên chữ là Trấn Vũ Quán, có từ thời Lý Thái Tổ. Đây là nơi thờ Huyền Thiên Trấn Vũ. Thánh Trấn Vũ là một hình tượng kết hợp nhân vật thần thoại Việt Nam và vị thần của đạo giáo là Chân Võ Tinh Quân, vị thánh coi giữ phương Bắc. Hướng Bắc là cái hướng quan trọng, là cái hướng để mà chống lại những cái sự xâm lăng. Còn có một cái di tích khác nữa rất là quan trọng, cũng ở gần đấy, gọi là chùa Trấn Quốc. Thế thì cái Trấn Bắc, Trấn ở hướng Bắc, hay là cái chùa Trấn Quốc thì nó chính là cái hướng mà kinh thành luôn luôn là được coi trọng, và đấy chính là cái nơi, nó là cái tiền đồn để bảo vệ kinh đô của các triều đại của Việt Nam. Đền Voi Phục lập vào thời Lý Thái Tông, là nơi thờ hoàng tử Linh Lang,
con của vua Lý Thái Tông. Ông là người có công trong cuộc kháng chiến chống quân xâm lược nhà Tống. Sau khi hy sinh trên phòng tuyến sông Cầu vào năm 1076, ông được người dân lập đền thờ và được nhà vua sắc phong là Linh Lang Đại Vương Thượng Đẳng Phúc Thần. Trước cửa đền có đắp 2 con voi quỳ gối nên quen gọi là đền voi phục. Đức Linh Lang vốn được cho là con của Long Vương thác sinh vào làm con của vua Lý Thánh Tông. Chính vì vậy mà khi mất, ngài đã thác sinh thành Giao Long và bay từ kinh thành về đến chỗ trại thủ lệ này và gối đầu lên đấy và hóa thành Giao Long và mất. Từ khi được hình thành từ thế kỷ thứ 9 đến nay, không gian văn hóa tâm linh này vẫn được gọi là đền Bạch Mã. Đây là nơi thờ thần Long Đỗ, thành hoàng của kinh đô Thăng Long khi xưa. Long Đỗ, quốc đô định bang thành hoàng đại vương, tức là vị thần của cả kinh đô. Ta thấy một sự tổng hợp, một sự kết tinh đủ các giá trị của văn hóa dân gian, văn hóa tinh thần, từ tục thờ mặt trời, thờ Bạch Mã đến cái việc Bạch Mã là đồng nhất với lại thần mặt trời và phong tục thờ mặt trời. Đây là tấm bia đá có tên Cao Sơn Đại Vương Thần Tử Bi Minh do sử thần Lê Tung soạn năm 1510. Nội dung tấm bia nói về công lao của thần Cao Sơn trong việc ngầm giúp vua Lê Tương Dực giành lại ngai vàng từ tay ngoại thích. Nhớ ơn thần đã ngầm giúp dẹp loạn ở Đông Đô, nên năm 1509, vua cho xây dựng đền thờ ở phường Kim Hoa, gần Thăng Long xưa, nay là đền Kim Liên. Điều đó khẳng định tứ trấn Thăng Long không được hình thành trong cùng một thời điểm. Nhưng về tín ngưỡng dân gian thì cả 4 vị thần ngự ở tứ trấn Thăng Long đều có công sức trong việc gìn giữ chủ quyền của đất nước khi Thăng Long là kinh đô. Theo dòng thời gian, với những gì lịch sử ghi lại, dường như tứ trấn Thăng Long khẳng định một sức mạnh bất khả xâm phạm của mảnh đất ngàn năm văn hiến. Chúng ta đã thấy vào cuối thế kỷ 14, đầu thế kỷ 15, vua Hồ Quý Ly cho chuyển kinh đô vào Thanh Hóa thì mất nước vào tay giặc Minh hơn 20 năm. Sau đó thì cho đến thời Nguyễn chuyển kinh đô vào trong Huế và cũng sau đó dần dần cũng rơi vào sự đô hộ của thực dân Pháp. Thì chúng ta thấy đến cái thời điểm này, cái việc chọn đô của vua Lý Thái Tổ từ hơn 1000 năm trước cho đến bây giờ nó vẫn nguyên giá trị, vẫn vẹn nguyên giá trị và vẫn đang đúng khi chúng ta giữ được cái sự chủ quyền và độc lập dân tộc. Tứ trấn Thăng Long vẫn ngày ngày hiện hữu trong đời sống người dân. Sẽ không ai có thể khẳng định hay chối bỏ việc 4 ngôi đền thiêng thờ 4 vị thần trấn giữ những vị trí huyết mạch trên mảnh đất Thăng Long, luôn bảo vệ cho kinh thành Thăng Long. Đó là sự kết hợp của gam màu văn hóa dân gian, sự hòa hợp giữa chính trị và đời sống tôn giáo tâm linh của mảnh đất kinh đô muôn đời.